Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh mặn với bột gạo nè, gói ở trong lá chuối, vừa ngon vừa dễ mà mình ăn 2 ngày vẫn dẻo mềm luôn. Kết hợp với nhân thịt mặn thì mình ăn nó không có bị ngán mà thơm cái mùi lá chuối nữa, hấp dẫn nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 100g bột năng ha, hay là bột mì tinh á. Bên đây là một chén bột gạo 150g thì hai loại là 250, cùng với 300ml nước cốt dừa. Có nước cốt dừa vô thì bánh nó béo nó mới ngon. 300ml nước lọc bình thường nữa là tổng cộng 600ml. Có chút muối. Bên đây là 200g thịt nạc xay sẵn. Nấm mèo mình dùng 3 cái tay nấm nhỏ ngâm nở mềm trước. Mình có tiếp hạt nêm và đường, tiêu, hành tím, hành lá, tỏi, chút nữa mình băm ra. Rồi cho chén bột gạo vào thau cùng với 300ml nước cốt dừa nè, 300ml nước lọc. Còn cái bột năng thì các bạn để lại đi chút nữa mình dùng sau ha. Chút muối cho vào pha bột. Khuấy đều lên để cho phần bột của mình nó tan mịn ra ha. Rồi có thời gian thì các bạn cứ để yên cho nó nghỉ khoảng 15 phút cho đến nửa tiếng cho bột nó nở. Quay qua đây, bây giờ mình đi làm phần nhân luôn. Xắt cái nấm mèo ra nhỏ nhỏ. Các bạn xắt nhuyễn nhuyễn thì chút nữa mình xào nhân lên phần nhân nó ngon. Có nấm nó giòn giòn sực sực, ăn giống như là mình ăn cái nhân bánh cuốn bánh ướt vậy đó. Băm băm lại một chút xíu nha. Rồi bây giờ đi xắt hành lá luôn. Hành lá hoặc là hành tây cũng được nữa. Có hành lá ngò rí gì đó thì các bạn nêm vào thì phần nhân của mình nó thơm ngon. Xắt cho nó nhuyễn nhuyễn. Hành tím và tỏi thì mình băm ra một chút. Còn không dùng hành tím và tỏi thì các bạn dùng nửa cái củ hành tây trắng mình băm ra cũng ngon. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Rồi các bạn sẽ cho cái phần hành tím và tỏi vô mình phi thơm lên. Cho cái này nó thơm thì mình xào thịt đó, thịt nó mới ngon. Rồi tiếp theo là cho hơn nửa chén thịt xay vô. Cái lượng thịt xay này đó là mình dùng vừa với cái phần bột. Còn các bạn thích mà nó mỡ mỡ thì mình dùng 3 rọi xay ra. Xào cho phần thịt nó săn thơm lên ha, nó tơi rời ra vậy nè. Rồi tiếp theo thì các bạn cho nấm mèo vô. Mình cũng xào lên. Phần nhân này để lửa lớn cho nó đừng có bị ra nước. Xào đều lên cái nữa rồi cái mình cho gia vị vô là được rồi. Gia vị thì các bạn nêm vừa vừa ăn thôi ha, đừng có mặn quá. Vừa miệng vậy đó là nó ngon. Cuối cùng là hành lá sắc nhỏ. Rồi xóc đều lên cái nữa là phần nhân của mình được rồi, tắt bếp luôn. Khuấy đều thau bột lên, các bạn cho vào trong cái chảo nha. Bột này có nước cốt dừa cho nên không có thêm dầu ăn. Còn các bạn không dùng nước cốt dừa mà dùng nước lọc không thì mình phải thêm vào đây muỗng canh dầu ăn để cho bột nó bóng mềm và mình đảo ở trong chảo nó không có bị dính. Khuấy đều với lửa nhỏ nhỏ vậy đó. Chảo nó nóng thì bắt đầu bột nó sẽ đặc lại vậy nè. Các bạn vẫn khuấy đi, không có sợ nó bị ốc trâu đâu ha. Đặc sệt là được rồi. Bột còn nóng thì mình cho tiếp 100g bột năng vô luôn. Trộn đều lên cái, cho bột năng vô sau vậy nè thì bột của mình trộn nó dễ mịn lắm, nó không có bị ốc trâu, cũng như là khi mà mình khuấy nó cũng dễ hơn nữa. Còn các bạn mà cho trực tiếp bột năng vào khuấy luôn là nó nặng tay lắm, mà khuấy lửa lớn là nó sẽ bị ốc trâu liền Đảo một chút xíu bắt đầu khối bột nó dẻo và nó mịn, nó sẽ mềm ha, chứ nó đừng có cứng. Mềm vậy nè các bạn hấp bánh chín ăn nó mới ngon. Mình dùng lá chuối đây là mình đã trụng qua nước nóng rồi nè, cho cái lá chuối nó dẻo xé một miếng khoảng 1 gang tay là được rồi. Lá chuối càng dẻo thì gói nó ngon, nó không có bị rách. Các bạn sẽ múc một cái lớp bột mỏng ở bên dưới, dàn nó ra nha. Bột có nước cốt dừa nên nó không có dính, và bột gạo nó cũng không có dính nên không cần thoa dầu ăn vào lá đâu. Rồi cái múc vô muỗng nhân ở giữa. Bánh này làm dễ mà ăn ngon, không có cần phải đổ khuôn. Làm kiểu này nó thơm mùi lá chuối mà hấp nó cũng nhanh chín nữa. Mình túm 2 cái mép lá lại rồi cái mình gấp lại vậy là xong rồi. Bột mỏng mỏng ăn nó mới ngon ha. Vậy là xong một cái bánh rồi nè. Đè đè nó xuống cho nó hơi dẹp dẹp ra, phủ đều cái miếng lá.
Rồi các bạn cũng làm tiếp ha, mình lấy bột vàng ra cho nó mỏng mỏng rồi cái múc nhân lên, rồi cuộn lại vậy thôi à, làm cũng nhanh lắm. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video có đường link sản phẩm nha. Bấm vô chuyển đến trang Shopee, lựa chọn và mua ủng hộ mình. Mình gói xong hết trơn rồi nè các bạn. Bánh mỏng cho nên là cũng ra được nhiều bánh lắm. Gói sẵn vậy nè, rồi bắt sẵn nồi nước sôi. Các bạn sẽ chất bánh vô mình đem hấp ha. Bánh mà gói ở trong lá chuối nó có cái mùi thơm đặc trưng á, ăn nó cũng ngon. Còn nếu mà các bạn không có lá chuối thì mình cứ cho vào những cái chén nhỏ nhỏ á, rồi cái cho nhân vào giữa mình hấp cũng được nữa. Nước trong nồi cũng sôi sẵn rồi, mình để ở mức lửa trung bình thì bánh này các bạn hấp khoảng 15 cho đến 20 phút là bánh nó chín à, không cần phải lâu quá đâu. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn, ở đây là mình hấp 15 phút á. Bánh chín nó có cái mùi thơm của lá chuối. Rồi bây giờ sẽ lấy bánh ra ha, bánh này ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon. Những cái miếng bánh nè còn ấm nóng. Một cái món bánh bột gạo có thêm nước cốt dừa béo béo, kết hợp với bên trong là nhân thịt và nấm giòn giòn. Bánh nhân mặn á, thì mình ăn á, nó không có bị ngán, ăn no luôn. Còn bánh nhân ngọt á, thì ăn nó ngon nhưng mà nó cũng dễ bị ngán, nên là có thể lựa chọn. Với phần bột này nếu mà thích ăn bánh ngọt á, thì các bạn làm đậu xanh nha, xên với đường dừa và chút xíu muối mình cho vào giữa thì ra cái bánh ngọt. Còn bánh mặn thì mình cho thịt và nấm là ăn ngon rồi. Bột mềm mại, không hề bị cứng luôn á, bỏng, có nước cốt dừa vô thì bột nó bóng và nó béo. Ăn không vậy vẫn ngon luôn. Còn mà muốn ăn nó không có ngán mà ăn được nhiều quá thì các bạn kết hợp với chút xíu nước mắm chua ngọt chan lên ăn cũng hấp dẫn lắm á. Phần nhân mình nêm á vừa miệng, kết hợp với phần bột có chút muối mặn mặn nữa, ăn vậy là nó ngon. Còn các bạn làm nó hơi lạc á thì phải thêm nước mắm vô ăn mới ngon ha. Ăn vậy nè, mình cứ để yên vậy, qua ngày hôm sau ăn vẫn ngon luôn. Bột không có bị hôi gì đâu, mình ăn 2 ngày vẫn dẻo mềm chứ không có cứng. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Nếu như mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng rồi cái lựa chọn nhiều sản phẩm ở trong kênh. Nếu thấy phù hợp thì mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.